là khởi nguồn của sự sống, biểu tượng của sức khỏe, thịnh vượng và tình yêu. Mang sắc xanh dương khoáng đạt của nước hòa quyện vào những khoảng xanh mộc thanh bình, Vinhome Skylake là sự kết hợp tuyệt tác đỉnh cao chúng tôi dành cho mỗi chủ nhân danh giá. Tiên phong sở hữu phong cách sống xanh dương độc nhất tại Việt Nam, Vinhome Skylake mở ra một cuộc sống thăng hoa trọn vẹn tại điểm giao hòa giữa trời và nước. Phản chiếu sinh động nét đặc sắc của những khu đô thị trù phú nơi sông hồ, thành phố Lam Ngọc Vinhome Skylake với nguồn năng lượng vương giả căng tràn nhựa sống, kiều hãnh soi bóng bên công viên và hồ nước rộng tới 32 hectare. Đem không gian thượng hạng của những khu resort thiên đường về bên tổ ấm sang trọng của bạn, nơi mây chen lại, nước chen qua, mãn nhãn với cảnh quan khoáng đạt và được ve vuốt bởi những làn gió mát lạnh. Thiết lập tầm nhìn không giới hạn với màu xanh đa sắc đến tận chân mây, nối dài từ bể bơi tràn bờ Skypool đến mặt hồ nên thơ vô dài. Vinhome Skylake là nơi cuộc sống thăng hoa về thể chất lẫn tinh thần, để nuôi dưỡng sức sáng tạo bất tận, cho tương lai được khởi đầu vững chắc và hiện tại được vun đắp vững đầy. Lần đầu tiên không còn những lối mòn cao ngàn, cũng chẳng cần tốn thời gian cho những chuyến dong ruổi đường xa, chỉ còn đó những trải nghiệm mới lạ, thú vị đang chờ bạn khám phá. Bởi mỗi ngày tại đây chính là một kỳ nghỉ năm sao cho gia đình bạn. Vinhome Skylake, nơi bạn cập bến nghỉ ngơi và tưởng thưởng xứng đáng cho mình sau mỗi ngày dài. Mang kiến trúc lộng gió chuẩn mực của những dinh thự ven hồ, với khung cửa sổ trải dài và ban công kính rộng tới 7 mét vuông. Vinhome Skylake là sự bứt phá về không gian, vượt trên mọi tuyệt tác, được ấp ôm bởi thiên nhiên khoáng đạt thấm đẫm sắc xanh, mộc, thủy, hòa quyện. Cũng tại Vinhome Skylake, chỉ một chạm tay rất khẽ mở cánh cửa ban công là cả thế giới sôi động sẽ ùa tới ngay trước mắt gia chủ. Vinhome Skylake là nơi mọi yêu cầu khắt khe về không gian sống đều được đáp ứng trọn vẹn, từ sự yên bình trong thiết kế nội khu đến hơi thở cuộc sống hiện đại cùng cộng đồng quốc tế văn minh, nơi con người được gần gũi với thiên nhiên và bao bọc trong không gian xanh dương dịu mát, nơi cuộc sống thuận theo tự nhiên như chính tình yêu bản năng với nước của con người. Thuận theo tự nhiên, giá trị vĩnh cửu. Chạm tay, khẽ mở và trải nghiệm cuộc sống vượt chuẩn năm sao cùng không gian xanh dương của Vinhome Skylake, nơi cảm xúc thăng hoa tại điểm giao hòa giữa trời và nước. Chào mừng bạn trở về nhà. Vinhome Skylake, mây nước giao hòa, cuộc sống thăng hoa.